Chào các bạn ạ, Dan đã về Việt Nam rồi. Ở bên Mỹ mát lắm, Dan về đây nóng hết cả người. Nóng hết cả người. Cả người. Biết chủ đề của video mới rồi. Ok, trong video này mình sẽ dạy các bạn về những từ lóng liên quan đến các bộ phận cơ thể của con người, kể cả những phần nhạy cảm. Mình sẽ không những giới thiệu từ vựng đó mà còn hướng dẫn các bạn về tần suất sử dụng của mỗi từ ấy trong giao tiếp hàng ngày và về mức độ bậy của chúng nữa. Nếu bạn thấy chủ đề này quá tây nhị thì dừng xem bây giờ nhé. Ok, những bạn ngờ vẫn đang xem. Vậy chúng ta sẽ bắt đầu khám phá cơ thể con người ở bộ phận quan trọng nhất, chính là cái đầu. Nó chỉ có một số từ tiếng lắm thôi, như noggin và dome. Cả hai đều không xuất hiện nhiều lắm. Noggin thường được sử dụng với trẻ con, còn dome thường xuất hiện trong cụm từ chrome dome, nghĩa là kiến trúc vòng bằng chrome, nghĩa bóng là đầu hỏi. You know, Dan would be a handsome guy if it weren't for that horrible chrome dome. Giờ mình tiếp đến cái mặt. Từ lắm duy nhất về nó là mug. Nó không phải từ bậy, nhưng nó thường được sử dụng một cách tiêu cực. Oh, that's not a mug you would want to wake up next to. Seriously, I'd rather wake up next to Dan in his chrome dome. Và nó xuất hiện nhiều nhất trong cụm từ mugshot, nghĩa là cái bức ảnh mà công an chụp khi bắt ai đó. Giờ mình xuống dưới cơ thể một chút, xem hai cánh tay. Nếu chúng thuộc về một đàn ông và có thực sự nhiều cơ bắp, thì chúng hãy được gọi là guns. Ooh, what do you think of these guns, baby? They look more like arrows to me. Còn cái bàn tay, nó có hai từ khác nhau là paws, tức là bộ móng vuốt, và mitts, tức là găng tay bóng chảy. Chắc các bạn đã đoán rồi, hai từ đó không được sử dụng một cách tích cực đâu. Bọn mình thường dùng chúng khi ai đó đang chạm vào người mình hoặc đầu của mình một cách khiến mình rất khó chịu. Hey, get your dirty paws off my Totoro! Bây giờ chúng ta tiếp đến cái bụng. Từ khoa học về nó là stomach. Chắc các bạn đã biết stomach là dạ dày, nhưng nó cũng có nghĩa là phần ngoài da ấy. Còn hai từ lắm thông dụng hơn stomach là belly và tummy. Tummy thường được trẻ con và các bà mẹ sử dụng, còn belly được tất cả mọi người sử dụng. Và nếu cái bụng đó thực sự khỏe và nhiều cơ bắp, thì nó hay được gọi là a six-pack. Cụm từ đó xuất phát từ vị bia này, nó cũng gọi là a six-pack. Tuy nhiên, nếu bạn uống quá nhiều bia, thì bạn sẽ có một cái bụng hình dạng như thế này. Nó được gọi là a beer belly. Hoặc là nếu hình dạng đó không phải do uống bia, thì người ta sẽ gọi nó là a pot belly. Còn hình dạng này thì người ta rất hay gọi là a spare tire, tức là bánh xe dự phòng. Ok, tiếp tục. Nếu người bạn thừa mỡ, chắc nó không chỉ xuất hiện ở mỗi cái bụng thôi, mà còn ở mông nữa. Từ khoa học về nó trong tiếng Anh là buttocks, nhưng chẳng ai dùng từ đó cả. Từ thông dụng nhất về nó chỉ là butt hoặc là bum ở nước Anh. Theo cá nhân Dan, hai từ đó không bậy đâu. Cả trẻ con và người già đều được sử dụng. Nhưng một số người vẫn nghĩ họ phải nói giảm nói tránh, nên họ sẽ nói rear, đằng sau, behind cũng là đằng sau, hoặc là bottom, phần dưới cùng. Từ thông dụng thứ hai về cái mông các bạn đã biết rồi, ass. Từ đó bậy nhưng cũng không bậy lắm. Nếu bạn đang nói chuyện một cách thân mật với những người cùng lứa tuổi của bạn, thì mình khuyên bạn dùng ass, vì có thể họ sẽ thấy butt hơi trẻ con. Còn một số từ lóm nữa không bậy và được sử dụng hơi ít là booty, một cái mông cong và đẹp, với cả tush, tail, buns, keister và fanny. Nhưng các bạn phải dùng fanny rất cẩn thận, vì nó có nghĩa là mông ở Mỹ và Canada thôi. Còn ở các nước còn lại, fanny là một cái rất khác, chính là cái âm đạo. Từ khoa học về nó là vagina, nhưng giống âm đạo trong tiếng Việt. Mọi người chủ yếu sử dụng từ đấy trong những trường hợp giáo dục hoặc chuyên môn. Từ thông dụng nhất về cái bím là pussy. Tính chất của từ đó không hẳn là bậy, nhưng cũng không lịch sự cho lắm. Các bạn nên dùng nó với bạn bè thôi. Còn một vài từ rất bậy về nó là snatch, twat và từ bậy nhất, cunt. Từ cunt này cũng hay được sử dụng để chửi một phụ nữ, giống như bitch chẳng hạn, nhưng nó nặng hơn rất nhiều. Mình khuyên các bạn không dùng nó bao giờ, người ta sẽ thấy rất xúc phạm. Ok, bây giờ mình tiếp đến một bộ phận nhạy cảm khác của phụ nữ, chính là vú. Từ chính xác về chúng là breast. Tuy nhiên, từ lóng boobs thông dụng hơn nhiều. Nó không bậy đâu, các bạn có thể dùng nó trong bất kỳ trường hợp nào. Và hãy phát âm cẩn thận nhé. Vợ Dan lần nào cũng nói boob, không, boobs. Còn một từ khá bậy nhưng vẫn rất thông dụng là tits. Nó mang tính chất kiểu tình dục nhiều hơn boobs, nên các bạn không nên dùng nó với những người chưa thực sự quen. Còn một số từ nữa không bậy lắm và cũng chỉ được đàn ông sử dụng là rack, đợt ngang,
jugs hay cái bình và knockers hay nắm tay gõ cửa. Bây giờ mình tìm hiểu về cơ thể nam nhé. Chỉ phụ nữ mới có vú thực sự, nhưng cả hai giới tính đều có núm vú, nipples. Đó là từ duy nhất về nó, không có từ lõm nào cả. Còn phần dưới của đàn ông, ở đó là bộ phận có nhiều từ lõm nhất, cái dương vật, the penis. Lại giống từ vagina, từ khoa học ấy được sử dụng ít, còn từ thông dụng nhất là dick. Nó có thể hơi tụ một chút, nên với trẻ con thì thỉnh thoảng người ta sẽ dùng những từ wiener, cái xúc xích, weenie hoặc là pee-pee. Còn một từ tục hơn dick nhưng vẫn rất thông dụng là cock. Nó không thực sự xúc phạm như từ cunt trước, nhưng nó thường mang nghĩa là cái chim khi nó sẵn sàng làm việc ý. Cho nên nó có một tính chất vừa hơn. Còn sau đây là một số từ lõm nữa không được sử dụng nhiều lắm, nhưng cũng nhiều đến mức các bạn nên biết. Dong, Johnson, knob, manhood, member, pecker, rod, tool, unit, wang và willy. Ok, thế là xong. Mình hy vọng các bạn đã... Chết! Mình quên một cái rất quan trọng. Phía dưới quả ớt ấy có hai hạt. Trong tiếng Anh, chúng được gọi là testicles hoặc testes. Nhưng hai từ đó hầu như không bao giờ được sử dụng trong giao tiếp bình thường. Từ thông dụng nhất về chúng là balls, hai quả bóng. Còn từ thông dụng thứ hai là nuts, hai hạt. Còn một cụm từ không thông dụng lắm nhưng vẫn rất hài hước là the family jewels, ngọc đá quý giá truyền. The family jewels. Ok, mình hứa video tiếp theo sẽ không bựa thế này. Bye! Wait, don't go away, I got to... Còn một điều nữa. Video này được ủng hộ bởi rất nhiều người trên Patreon và cũng bởi Elsa, ứng dụng di động duy nhất có khả năng chỉnh sửa chuyên sâu phát âm tiếng Anh của bạn ngay sau khi bạn nói please. Đấy, nó chỉ bạn đọc thế nào cho đúng. Please. Các bạn có thể dùng Elsa để tập trọng âm cuối hoặc là những phiên âm khó nhất của tiếng Anh. Thank you. Thank you. Với cả, vì đang xem ở đây, nên các bạn cũng có thể dùng Elsa với giá được giảm rất là nhiều. Giảm giá? Làm thế nào hả Dan? Thứ nhất, tìm kiếm Elsa Speak tại Google Play hoặc the App Store. Tải nó xuống và thử dùng miễn phí trong 7 ngày. Sau đó, nếu bạn muốn sử dụng tiếp, thì vào trang elsaspeak.com/Dan-Hauer và thực hiện 3 bước ở đây để thanh toán bằng giá được giảm từ 10 đến 80%. 80% á? Wow, em mua luôn! Còn khuyến mại nào nữa không hả Dan? Nếu các bạn nào thích mua quả ớt của Dan thì liên hệ nhé.